Ồ, bạn có bao giờ tự hỏi, liệu con người có thực sự là sinh vật thông minh nhất hành tinh này không? Chúng ta xây dựng những tòa nhà chọc trời, phát minh ra Internet, và thậm chí bay vào vũ trụ. Nhưng trong thế giới động vật, có những bộ óc phi thường đang thực hiện những điều đáng kinh ngạc mà có thể bạn chưa từng nghe tới. Hôm nay chúng ta sẽ bước vào một cuộc hành trình khám phá những sinh vật thông minh nhất trái đất. Và tôi cá là danh sách này sẽ khiến bạn phải suy nghĩ lại tất cả những gì bạn từng biết. Và đừng quên, nếu bạn thích những video như thế này, hãy nhấn nút đăng ký nhé. Bắt đầu thôi. Bắt đầu ở vị trí số 7, chúng ta có một ứng cử viên mà có thể bạn sẽ không ngờ tới. Kiến ống. Nghe có vẻ lạ phải không? Làm sao một con kiến bé xíu lại có thể lọt vào danh sách này? Chà, bí mật không nằm ở một cá thể, mà là ở sức mạnh của cả một tập thể. Đây không phải là trí thông minh thông thường, mà là trí tuệ bầy đàn hay trí tuệ tập thể. Hãy tưởng tượng hàng triệu bộ não nhỏ bé kết nối với nhau, hoạt động như một siêu máy tính sinh học khổng lồ. Và đó chính xác là những gì đang diễn ra trong một tổ kiến hoặc một đàn ống. Mỗi con kiến hay con ong riêng lẻ có thể không làm được gì nhiều, nhưng khi chúng hợp tác, chúng có thể giải quyết những vấn đề vô cùng phức tạp. Chúng xây dựng những công trình kiến trúc đáng kinh ngạc, như những ụ kiến cao hàng mét với hệ thống thông gió hoàn hảo, hay những tổ ong với các ô hình lục giác đều tăm tập để tối đa hóa không gian lưu trữ. Tiến lên vị trí số 6, chúng ta sẽ lấn sâu xuống đại dương để gặp một sinh vật không xương sống, nhưng lại sở hữu một bộ não cực kỳ phát triển, bạch tuộc. Nếu bạn nghĩ rằng thông minh phải đi đôi với xương sống, bạch tuộc sẽ khiến bạn phải thay đổi suy nghĩ đó ngay lập tức. Loài vật này là một thiên tài giải quyết vấn đề. Các nhà khoa học đã thực hiện vô số thí nghiệm và kết quả luôn khiến họ phải kinh ngạc. Chúng có thể mở những chiếc lồ có nắp vấn đề lấy thức ăn bên trong. Đó là một nhiệm vụ đòi hỏi khéo léo và khả năng học hỏi đáng nể. Không chỉ vậy, bạch tuộc còn là những bậc thầy đào tẩu. Nhiều câu chuyện ghi nhận chúng trốn khỏi các bể kính được bảo vệ nghiêm ngặt. Chúng có thể luồn lách qua khe hở nhỏ đến không tưởng. Chúng vẫn các vạn nước và thậm chí bò từ bể này sang bể khác để trộm thức ăn. Trí thông minh của chúng không chỉ là giải câu đố do con người đặt ra, mà còn được áp dụng sáng tạo để tồn tại và khám phá môi trường. Bộ não của bạch tuộc có cấu trúc rất khác so với chúng ta, với phần lớn tế bào thần kinh nằm ở các xúc tu. Bay lên vị trí thứ 5, chúng ta sẽ gặp một loài chim không chỉ đẹp mà còn cực kỳ thông minh, vẹt xám châu Phi. Khi nói đến trí thông minh của loài chim, nhiều người nghĩ tới bắt chước tiếng người. Nhưng với vẹt xám châu Phi, đó không chỉ là bắt chước, chúng thực sự hiểu ý nghĩa của từ ngữ. Điều này là một bước nhảy lớn về nhận thức. Câu chuyện nổi tiếng nhất là về Alex. Alex được Irene Pepperberg nghiên cứu suốt 30 năm. Alex học hơn 100 từ. Alex xác định 50 đồ vật. Alex hiểu các khái niệm trừu tượng như màu sắc, hình dạng, lớn hơn, nhỏ hơn, khái niệm số không, khái niệm mà cả trẻ em cũng mất thời gian học. Khi có một khay nhiều đồ vật, Alex trả lời, có bao nhiêu chìa khóa màu xanh? Điều này cho thấy vét xám không chỉ lặp lại âm thanh, chúng liên kết từ với đối tượng và khái niệm. Trí thông minh của vét xám không chỉ dừng ở ngôn ngữ. Chúng ta đang tiến gần hơn đến top 3, và ở vị trí thứ 4 là một loài chim khác, nhưng lần này chúng không nổi tiếng vì khả năng nói, mà vì trí tuệ thực dụng đáng kinh ngạc của chúng. Qua các loài Corvidae, quả thông, ác là. Nếu vét xám là những nhà ngôn ngữ học, thì quả chính là những kỹ sư và nhà chiến lược. Ví dụ kinh điển, quả New Caledonia dùng quẻ cây để khéo ấu trùng, biết chế tạo công cụ, bề cành cây, tước lá, uốn cong dây kem thành móc, giúp việc lấy thức ăn hiệu quả hơn. Đây không phải bản năng, mà là kỹ năng được học và truyền đời, lập kế hoạch cho tương lai, đánh lừa kẻ theo dõi bằng giả vờ cất thức ăn, và quả có trí nhớ khuôn mặt phi thường. Bước vào top 3, chúng ta sẽ gặp một gã khổng lồ của đất liền, một sinh vật to lớn với trái tim và bộ não cũng to lớn không kém. Vồi. Trí thông minh của vồi không ồn ào như khả năng nói của vết hay kỹ năng dùng công cụ của quả, mà nó sâu sắc, phức tạp và mang đậm tính xã hội. Vồi có trí nhớ tốt, không chỉ là thành ngữ, đó là một sự thật khoa học. Chúng nhớ vị trí của các hồ nước, nhờ các tuyến đường di cư qua nhiều thập kỷ. Chúng nhận ra những con voi khác và cả con người sau nhiều năm xa cách. Khi một thành viên chết, đàn ở lại bên xác nhiều ngày, dùng vòi vuốt ve, tỏ ra đau khổ. Chúng hợp tác để giải quyết vấn đề, và do các con với cái đầu đàn lớn tuổi dẫn dắt, âm thanh hạ âm cho phép liên lạc qua khoảng cách rất xa. A quân trong cuộc đua trí tuệ ngày hôm nay không ai khác chính là những người họ hàng gần gũi nhất của chúng ta trong thế giới động vật: tinh tinh, bonobo, đười ươi, gorilla. Chúng ta chia sẻ tới 98% ADN với tinh tinh. Bộ não của chúng có cấu trúc rất giống với bộ não con người, và điều này thể hiện qua các khả năng nhận thức đáng kinh ngạc. Chúng chuyên gia sử dụng công cụ, que để bắt mồi, đá để đập vỡ hạt và lá để thấm nước uống như một miếng bột biển. Kỹ năng được truyền dạy, mỗi nhóm có bộ công cụ và văn hóa riêng, chúng có thể học và sử dụng ngôn ngữ ký hiệu. Washoe, Kanji còn hiểu hàng ngàn từ tiếng Anh nói và thực hiện mệnh lệnh phức tạp. Chúng có thể lừa dối, hợp tác, an ủi lẫn nhau và nhận ra chính mình trong gương, dấu hiệu tự nhận thức.
Đó chính là cá heo mũi chai. Nếu bạn nghĩ rằng chúng chỉ là những diễn viên xiếc tài ba, thì bạn đã nhầm tổ. Trí thông minh của cá heo sâu sắc và đa dạng hơn rất nhiều. Bộ não, lần thứ hai so với kích thước cơ thể, nhưng có nếp gấp còn phức tạp hơn não người, cho thấy khả năng xử lý thông tin khổng lồ. Giao tiếp là bằng chứng thuyết phục. Tiếng huýt, tiếng lách cách để định vị bằng tiếng vang, tiếng huýt đặc trưng của mỗi con, như một cái tên, gọi nhau bằng tên, nhờ tên trong nhiều thập kỷ. Kết hợp âm thanh thành câu phức tạp, cú pháp sơ khai. Xã hội phân tách, nhập lại, nhóm nhỏ liên tục hình thành và tan rã, liên minh nhiều cấp độ để cạnh tranh và hợp tác, vượt qua bài kiểm tra trong gương, tự nhận thức, dùng công cụ và thể hiện sự sáng tạo. Vậy là chúng ta đã đi hết hành trình khám phá bay bộ óc vĩ đại nhất của thế giới động vật, từ trí tuệ tập thể của loài kiến, khả năng giai đổ của bạch tuộc đến trí thông minh xã hội phức tạp của cá heo. Thật đáng kinh ngạc phải không? Trí thông minh có nhiều hình thức, không chỉ những gì con người định nghĩa, đó là sinh tồn, thích nghi, hợp tác và quan hệ xã hội. Chúng ta không đơn độc với nhận thức trên hành tinh này, hiểu động vật cũng là hiểu chính mình và vị trí của ta trong tự nhiên. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Đâu là loài khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy bình luận, đăng ký và bắt chuông để không bỏ lỡ video mới. Tôi là Sang và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.